Hello anh em, chào mừng anh em trở lại với kênh Kết Nối Tiêu Dùng. Và hôm nay Thành sẽ hướng dẫn anh em một cái mẹo rất là hay. Trong cuộc sống của chúng ta thì đôi khi chúng ta cần phải cắt những cái miếng sắt hồn này, hoặc là ví dụ như là một cái miếng MDF, một cái miếng gỗ nào đó, để ví dụ như cắt ngắn chân bàn hay là cắt ngắn chân giường này cái chẳng hạn. Nhưng mà chúng ta lại không có máy cắt ở nhà, chúng ta không có máy cưa, chúng ta chỉ có một cái máy khoan thôi, mà làm một chút việc mà đầu tư thêm một cái máy thì rất là tốn kém. Cho nên là chúng ta có thể tận dụng cái máy khoan này, biến nó thành một cái máy cắt cầm tay hoặc là một cái máy mài góc. Đó, hôm nay chúng ta sẽ làm cái chuyện đó nhé. Let's go. Để biến cái máy khoan của chúng ta thành một cái máy cưa hoặc một máy mài góc thì chúng ta cần phải có cái phụ kiện đầu chuyển. Đây là cái phụ kiện đầu chuyển của chúng ta. Rất là đơn giản thôi. Nó gồm có một cái đầu để mà chúng ta nhét vô cái đầu kẹp, và hai cái miếng lông đờn, hai cái miếng để mà chúng ta dặn, chúng ta giữ cái đá của chúng ta lại. Bây giờ mình sẽ lắp vô cho các bạn coi nha. Rồi mình sẽ lắp cái phụ kiện này vô nè. Mình bỏ cái lỗ này nha mấy bạn. Dặn cho nó cứng lại. Rồi, thí dụ như là chúng ta muốn cắt sắt đi, thì chúng ta sẽ sử dụng cái lưỡi cắt sắt này. Đầu tiên chúng ta bỏ cái miếng màu đen vô trước, đúng cái khớp của nó. Sau đó mình bỏ miếng đá vô. Rồi mình vặn cái miếng còn lại vô. Đi kèm nó sẽ có một cái đồ dặn nè, để dặn lại nha các bạn. Đó. Rồi, vậy là chúng ta đã có một cái đồ cắt sắt rồi nè. Vừa rồi là mình mới cắt một cái miếng sắt hộp vuông 4 cho các bạn coi. Thì ngoài là cắt sắt thì nó còn có thể ví dụ như cắt gỗ hay là mài góc này kia, rất là đa năng và tiện lợi nha các bạn. Nhưng mà các bạn lưu ý nha, là mình chỉ gọi là làm lâu lâu làm hoặc là bí quá thì mình sẽ sử dụng cách này. Còn thực ra là cách này nó sẽ tiềm ẩn những cái rủi ro ở trong đó. Và các bạn hãy ghi nhớ là chúng ta phải sử dụng những cái đồ bảo hộ, ví dụ như là mắt kiếng, rồi bao tay đó, để chúng ta che chắn lại để mà đảm bảo an toàn cho bản thân. Đây là một cái lưỡi cắt gỗ nè, mình đang bỏ vô thử nè các bạn. Cái này cắt gỗ ngon lành rồi nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem clip này, và nếu như thấy hay thì hãy like và share cho những người khác xem. Nếu như có bất kỳ thắc mắc gì thì hãy để lại ở phần comment. Và nếu như các bạn chưa đăng ký kênh thì hãy đăng ký kênh ngay để mà xem thêm nhiều clip nữa của Kết Nối Tiêu Dùng. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những clip sau.